Chào mừng các bạn đến với kênh giao dịch chứng khoán cùng anh các trading bot. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về hệ thống tin nhắn trong chiến lược giao dịch phái sinh. Trước khi đi vào phần chi tiết, anh chị vui lòng like và share cho các anh chị nào có quan tâm về chủ đề này nhé. Ngoài ra thì nếu mà mình chưa có đăng ký thì nhớ đăng ký và bấm chuông thông báo để nhận được những thông tin mới nhất từ các trading bot nhé. Bên mình sẽ có một cái kênh về tín hiệu giao dịch để các anh chị dựa vào đó theo dõi cái luồng giao dịch của mình, về những cái hành động giao dịch và các cái thông báo để mình biết được, mình kiểm soát được cái giao dịch của mình đang ở cái trạng thái nào. Thì cái quy trình giao dịch nó sẽ bao gồm là mình nhìn ở trên màn hình mình sẽ thấy bao gồm 3 đoạn. Đoạn đầu tiên đó là cái tin nhắn đầu ngày là morning note. Tới kết thúc phiên trưa mình sẽ thấy được một cái tin là tin giữa ngày là lên note, và tới cái cuối cùng cái giờ cuối kết thúc một cái buổi giao dịch thì mình sẽ thấy được cái tin cuối ngày là daily report. Thì ở nội dung ở giữa cái đoạn là tin đầu ngày và tin giữa ngày và tin cuối ngày, thì ở trong đó nếu mà có phát sinh giao dịch thì chúng ta sẽ thấy các cái tin về hành động, đó là open long và close long, hoặc là open short, close short đối với cái thị trường lúc đó nếu mà chiến lược nhận thấy là có khả năng short hoặc là có khả năng long. Ngoài ra thì khi mà mình mở cái vị thế long thì hoặc là mở vị thế short thì hệ thống sẽ thông báo những cái thời điểm nào mà lợi nhuận của mình đạt từ 5 điểm, 10 điểm tới 15 điểm thì hệ thống sẽ thông báo cho mình để cập nhật cái tình trạng về trạng thái của cái giao dịch đó. Ở đây thì có một cái tín hiệu nữa là một cái tín hiệu golden, action golden. Thì đó là những cái thời điểm mà hệ thống sẽ nhận biết được mình sẽ cần phải thoát sớm, thì sẽ ngay lập tức phát tín hiệu này ra để ngay lập tức đóng tất cả các vị thế của mình đang sở hữu, ngay lập tức mình sẽ đứng ngoài thị trường. Thì đây là một cái quy trình thông báo về tín hiệu có trên các trading bot. Hai cái nhóm tín hiệu. Cái nhóm tín hiệu thứ nhất đó là cái nhóm tín hiệu liên quan về thông tin, thì mình có viết tắt là chữ IMF và information, là có nghĩa là với cái tín hiệu này các anh chị sẽ biết được là thông báo về tình trạng tài khoản của mình là như thế nào, về cái giao dịch đó là đang lời hoặc đang lỗ. Và lời ví dụ như sẽ có những cái tin nhắn mình sẽ thấy được là khi lợi nhuận mình đi lời vượt 5 điểm, 8 điểm hoặc là 15 điểm, để anh chị theo dõi được các cái giao dịch đó trong quá trình thực tế là như thế nào. Thì cái nhóm tin nhắn thứ hai đó là cái nhóm tin nhắn mà liên quan đến trực tiếp hành động giao dịch, đó là mình có viết tắt cái chữ ACT. Thì khi mình thấy được những cái tin nhắn mà có cái ký hiệu là ACT là các anh chị biết chắc chắn là đã có tín hiệu mà giao dịch thực tế là mở vị thế long hoặc là mở vị thế short. Và tương tự mình sẽ có vị thế đóng vị thế long và đóng vị thế short để mình kết thúc một cái quy trình giao dịch của một deal. Là tin nhắn buổi sáng á, thì anh chị sẽ thấy được là bot sẽ thông báo cho mình là lợi nhuận của ngày hôm trước là như thế nào, và tương tự là mình sẽ thấy được nó sẽ thông báo là vị thế của cuối ngày hôm trước là như thế nào, để mình biết được là ngày hôm nay mình sẽ bắt đầu từ cái vị thế gì. Ví dụ như là nếu mà thông báo ở trên màn hình là đang in long 100%, có nghĩa là cuối ngày hôm trước mình đang giữ cái vị thế long qua phiên, và ngày hôm nay mình bắt đầu từ cái việc là mình đang nắm giữ vị thế long. Và cái thông tin thứ ba trong cái tin nhắn đầu ngày đó là lợi nhuận tích lũy, là có nghĩa là từ đầu tháng tới giờ mình đang kiếm được bao nhiêu điểm lợi nhuận. Thì đối với giả sử trực chi tiết ở trên màn hình mình sẽ thấy được là tới ngày 25 tháng 4 lúc 9 giờ sáng thì bot có ghi nhận là lợi nhuận tích lũy của mình từ đầu hợp đồng tới bây giờ là đang khoảng 16.8 điểm. Tới phiên trưa thì mình sẽ thấy được một cái tin nhắn là tin nhắn ghi chú vào buổi trưa. Thì ở tin nhắn này mình cũng tương tự, thì bot sẽ thông báo cho mình là giá đóng cửa vào phiên trưa là như thế nào, và vị thế hiện tại của tới trước khi đóng cửa phiên trưa là mình đang ở vị thế gì, và lợi nhuận tích lũy cũng tương tự, lợi nhuận mình đang kiếm được là bao nhiêu.
Thì tương tự thì mình sẽ cuối ngày thì mình sẽ cũng thấy được một cái tin nhắn daily report cuối ngày để anh chị biết được là ngày hôm đó mình đang kiếm được bao nhiêu lợi nhuận và cái vị thế tới cuối ngày là như thế nào, thì mình có thể là ngay lập tức kiểm tra lại cái vị thế tài sản của mình xem nó đang có đúng với cái vị thế của cái chiến lược hay không, để mình có những cái bước để mình theo dõi để mình kiểm soát được những cái tài sản của mình. Chính đó là nhóm liên quan với các cái tín hiệu hành động lon và nhóm liên quan với các cái hành động sọt. Đầu tiên mình sẽ mở vị thế sọt là open sọt, thì cái tin nhắn ở bên trái mình sẽ thấy được là mở vị thế sọt trên cái hợp đồng là mã VN30F2405, và cái thông số kế tiếp đó là 100%, ở đây là cái tỷ trọng cho cái việc mở vị thế đó. Giả sử như tài sản của bạn là 300 triệu, mình muốn thiết lập giao dịch là 10 hợp đồng đối với cái việc mình vô full 100%, thì khi mình gặp cái tin nhắn open short VN30F2405 100%, có nghĩa là mình sẽ ngay lập tức thực hiện là bán 10 hợp đồng, chuyển qua cái vị thế là sở hữu vị thế short 10 hợp đồng. Sau khi mình mở cái vị thế short xong, mình thị trường thuận lợi thì các anh chị sẽ thấy được hệ thống sẽ thông báo cho mình khi mà lợi nhuận đạt lớn hơn 5 điểm nè, lớn hơn 10 điểm và profit lớn hơn 15 điểm. Và đương nhiên là để kết thúc một giao dịch chúng ta sẽ thấy được cái tin nhắn là close vị thế short. Thì khi close thì hệ thống sẽ thông báo cho các anh chị và các bạn là kết thúc cái giao dịch short đó thì mình sẽ kiếm được bao nhiêu điểm lợi nhuận và đã trừ phí luôn. Thì trên bot sẽ thông báo cho anh chị là cái tin nhắn về lợi nhuận này là đã trừ luôn phí giao dịch. Tương tự thì bên dưới mình sẽ thấy được là khi kết thúc này, hệ thống bot sẽ thông báo cho các anh chị và các bạn là lợi nhuận tích lũy từ đầu hợp đồng cho tới hiện tại là bao nhiêu điểm. Thì bên dưới là mình thấy được là 15.6 điểm, đó là cái lợi nhuận tích lũy từ đầu hợp đồng tới bây giờ. Thì tương tự như cái hành động short thì hành động long mình cũng mở vị thế long ở cái hợp đồng nào và cái tỷ trọng là bao nhiêu phần trăm. Ví dụ như mình sẽ thấy có những trường hợp là mình sẽ thấy được 25%, 50% hoặc là 100%, đó là tùy theo cái diễn biến thực tế của cái thị trường lúc đó là như thế nào. Anh chị sẽ thấy được cái tin nhắn chi tiết của từng cái thời điểm đó. Và ở trên là mình sẽ thấy được cái giá để mở vị thế long. Và đương nhiên là cũng tương tự như hành động mà mình có lợi nhuận thuận lợi thì hệ thống sẽ thông báo cho anh chị là khi mà profit đạt được 5 điểm, 10 điểm, 15 điểm, và cuối cùng là mình sẽ có thấy được một cái tin nhắn là close cái vị thế long để mình đóng cái giao dịch long đó, và mình sẽ ghi nhận được bao nhiêu điểm lợi nhuận cũng như là tích lũy được bao nhiêu điểm cho cái tài khoản của mình từ đầu tháng tới bây giờ, thì mình sẽ thấy được trên cái nội dung chi tiết trên tin nhắn. Là cái tin nhắn thực tế các anh chị sẽ thấy được trong quá trình giao dịch. Đây là tin nhắn đầu tiên, đó là tin nhắn khi các anh chị đang long và lợi nhuận đạt vượt 4 điểm thì hệ thống tin nhắn sẽ báo cho các anh chị cái tin nhắn này để anh chị biết được là mình đã đạt được vượt 4 điểm. Cái tin nhắn thứ hai đó là tin nhắn vượt 8 điểm, hệ thống sẽ thông báo các anh chị để biết được là mình đã đạt được lợi nhuận 8 điểm. Và tương tự thì sẽ tới giai đoạn là 15 điểm đối với những cái giao dịch mà một cái trend dài và rất là thuận lợi. Thì đây là những cái tin nhắn liên quan tới thông tin, có nghĩa là nó sẽ không liên quan tới hành động, nhưng mà đối với những tin nhắn này nó sẽ giúp cho các anh chị và các bạn, hệ thống đang hoạt động và nó sẽ liên tục cập nhật cho các anh chị về những cái diễn biến trong thị trường để anh chị an tâm mà theo dõi giữ được cái vị thế đó trong một cái giao dịch dài để mình kiếm được những cái lợi nhuận lớn khi mà trend nó dài.